안녕하세요, 여러분. 진행자 MC입니다. 오늘은 감정 조절에 대한 이야기를 해보려고 한데요. 특히 다른 사람의 부정적인 감정에 흔들리지 않는 방법에 대해 이야기해 보겠습니다. 우리가 인터뷰 대상자를 소개해 드리겠습니다. 안입니다. 안녕하세요, 여러분. 저는 안입니다. 저는 오늘 감정을 걸강하게 조절하는 방법에 대해 제 생각을 나누고 싶습니다. 네, 첫 번째 질문입니다. 우리는 왜 다른 사람의 감정을 쉽게 영향을 받은가요? 사람은 사회 속에서 살아가기 때문에 자연스럽게 주변 분위기에 영향을 받을 수 있습니다. 특히 부정적인 말이나 표정을 보면 나도 모르게 기분이 다운될 수 있습니다. 하지만 중요한 것은 상대의 감정과 내 감정을 구분하는 것입니다. 두 번째 질문입니다. 그렇다면 부정적인 사람을 만났을 때 어떻게 해야 하나요? 저는 먼저 마음속으로 이렇게 생각합니다. 저 사람의 감정은 저 사람의 문제이지 내 문제가 아니다. 이렇게 생각하면 상대의 화나 스트레스 그대로 받아들이지 않게 됩니다. 세 번째 질문인데요. 감정은 조절하기 위해 평소에 하는 습관이 있나요? 네, 당연히 있습니다. 저는 스트레스를 받은데 바로 반응하지 않고 잠깐 숨은 깊게 쉽니다. 그리고 음악은 듣거나 산책을 하면서 마음은 정리합니다. 작은 습관이지만 감정 안정시키는 데 도움이 됩니다. 네, 마지막 질문인데요. 부정적인 말을 들었을 때 상처받지 않은 방법도 있을까요? 모든 사람의 말은 다 진지하게 받아들인 필요는 없다고 생각합니다. 누군가의 말 때문에 내 가치가 달라지는 것은 아닙니다. 저는 스스로 믿으려고 노력합니다. 네, 마지막으로 감정 때문에 힘들어하는 사람에게 한마디 부탁드립니다. 다른 사람의 감정이 여러분의 하루 결정하게 하지 마세요. 내 감정은 결국 내가 조절할 수 있습니다. 자신을 믿고 자신의 마음 가장 먼저 챙기셨으면 좋겠습니다. 오늘 좋은 이야기 감사드립니다. 여러분도 자신의 감정은 건강하게 지키시길 바랍니다. 그럼 다음 영상에서 다시 만나요. 안녕, 감사합니다. Xin chào tất cả các bạn, mình là người dẫn chương trình ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nói về chủ đề kiểm soát cảm xúc, đặc biệt là cách để không bị ảnh hưởng bởi cảm xúc tiêu cực của người khác. Sau đây mình xin giới thiệu khách mời. An, xin chào mọi người, mình là An. Hôm nay mình sẽ chia sẻ suy nghĩ của mình về việc kiểm soát cảm xúc một cách tích cực và lành mạnh. Câu hỏi thứ nhất, tại sao chúng ta lại dễ bị ảnh hưởng bởi cảm xúc của người khác? Con người sống trong xã hội nên là rất dễ bị ảnh hưởng bởi bầu không khí xung quanh, đặc biệt khi nhìn thấy lời nói hay biểu cảm tiêu cực, tâm trạng của chúng ta cũng dễ trở nên xấu đi. Nhưng điều quan trọng là phải phân biệt được cảm xúc của người khác và cảm xúc của bản thân mình. Câu hỏi thứ hai, vậy khi gặp một người tiêu cực thì chúng ta nên làm gì? Tôi thường tự nhắc bản thân rằng cảm xúc của người đó là vấn đề của người đó, không phải của mình. Khi nghĩ như vậy thì mình sẽ không tiếp nhận sự tức giận hay áp lực của người khác vào bản thân. Câu hỏi thứ ba, bạn có thói quen nào để kiểm soát cảm xúc không? Có chứ. Khi bị căng thẳng, mình sẽ không phản ứng ngay mà sẽ hít thở sâu một chút. Sau đó mình sẽ nghe nhạc hoặc đi dạo để sắp xếp lại cảm xúc của mình. Dù chỉ là những thói quen nhỏ, nhưng chúng sẽ giúp mình bình tĩnh hơn rất là nhiều. Câu hỏi thứ tư, và cũng là câu hỏi cuối cùng, có cách nào để không bị tổn thương bởi những lời nói tiêu cực không? Mình nghĩ rằng không cần phải quá là nghiêm túc với tất cả những lời nói của người khác. Giá trị của mình không thay đổi vì lời nói của ai đó. Giá trị của mình là do mình quyết định. Không ai có cái quyền làm thay đổi và kiểm soát điều đó. Điều quan trọng là bạn phải tin vào chính mình. Cuối cùng, bạn có muốn nhắn nhủ điều gì với những người đang mệt mỏi vì cảm xúc không? Đừng để cảm xúc của người khác quyết định cả một ngày của bạn. Cảm xúc của chính mình thì cuối cùng vẫn do mình kiểm soát. Hãy tin vào bản thân và chăm sóc trái tim của mình trước tiên. Cảm ơn An vì những chia sẻ rất ý nghĩa ngày hôm nay. Hy vọng mọi người sẽ luôn biết cách bảo vệ cảm xúc của mình một cách tích cực. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.